Vâng, chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh mua bán ô tô cũ của em Thế Bằng. Hôm nay thì em tiếp tục review cho các bác một mẫu Karen sản xuất năm 2007 nhập Hàn Quốc các bác nhé. Giá cực kỳ hợp lý, tí nữa thì em sẽ review chiếc xe này cho các bác. Giờ thì em lái qua một vòng đấy các bác này. Lái qua một vòng này cho các bác xem. Đấy, vô lăng rất là ngọt ngào các bác nhé. Bắt đầu xem video của em lần đầu thì đừng quên cho em xin một nút đăng ký kênh cả nhà. Một nút đăng ký kênh cũng như là một nút chia sẻ các bác nhé. Địa chỉ bên đây là ngay quốc lộ 10 thôi. Ngay quốc lộ 10 Đông Sơn, Thủy Nguyên, Hải Phòng. Số điện thoại liên hệ 035 9566 90 ạ. Các bác cứ cái bạn Zalo cho em số đấy thì em sẽ gửi hình ảnh chi tiết cho các bác. Ngoài cái mẫu xe em đang giới thiệu cho các bác đây thì bên em còn rất nhiều cái mẫu xe khác để nhà mình lựa chọn. Bãi xe nhà em là một trong những đơn vị mà sở hữu số lượng đầu xe nhiều nhất Hải Phòng. Đây các bác nhìn này. Bãi xe nhà em thì sơ thì có đâu loanh quanh khoảng 220 chiếc thôi. Đấy tầm đấy thì em không nhớ rõ lắm. Nói chung là thoải mái cho mình lựa chọn khi đến bên em các bác nhé. Phân khúc từ hạng A, hạng B, hạng C rất nhiều luôn, thoải mái luôn. Tầm tiền dao động từ 37 triệu đồng đến 1 tỷ đồng quay về các bác nhé. Bãi xe nhà em thì cứ cam kết cho các bác là giá cả cực kỳ hợp lý. Các bác cứ cân đối thoải mái khi không đến bên em. Đấy, và có ship hàng tận nơi cho các bác. Các bác cứ ở nhà, việc ở nhà chùm chăn nữa. Chùm chăn buông màn rồi bên em ship xe tận nơi cho các bác nhé. Xe không thiếu gì cả. Rồi quay trở lại với con Kia Karen ngày hôm nay. Một con Kia Karen này em nghĩ là giá này cực kỳ hợp lý các bác này. Màn hình, điều hòa mát. Đấy, sản xuất năm 2007 nhưng em nghĩ là hiếm con nào mà nó lại chất như con này. Cửa sổ trời đầy đủ các bác nhé. Cửa sổ trời đầy đủ. Mặc dù trải qua 14 năm sử dụng rồi, 14 năm sử dụng rồi, nhưng em cam kết các bác là không một chút tai nạn nặng nào. Và quét nhẹ thì cái đấy bỏ qua cho em các bác nhé. Không thủy kích, không ngầm nước. Và một cái nữa là tất cả cái chức năng trên xe đều hoạt động rất là trơn tru mượt mà các bác nhé. Như gương kính chỉnh điện này. Đấy, điều hòa Z luôn. Và đặc một cái nữa là con này loa đài thì không thể chê vào đâu được các bạn. Giờ em sẽ cho các bác xem một chút loa đài về con này. Đấy, hôm nay em sẽ giới thiệu ngược một chút, là giới thiệu từ trong ra ngoài các bạn. Loa đài con này thì mây sắp năm nay xuống trời, năm nay buồn thấy em từng ngày thắm đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây, một cô yêu châu qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng 2 có ai đi nhận mà em ngồi đâu quánh mấy câu cá. Nói chung là vì cái YouTube nó giới hạn quá, không thể xem nghe nhiều được. Và cái bác chủ nhân cũ các bác đã cho thêm 2 quạt đây rồi, tránh trường hợp mà chạy đường dài nóng quá các bạn. Nhưng mà điều hòa Z nữa nhá. Cái này nó bổ trợ thôi, không sao à. 7 chỗ ngồi mà giá là cực kỳ hợp lý, giá chỉ có 262 triệu thôi các bạn. 262 triệu các bác đã sở hữu một con Kia Karen nhập khẩu. Mà nhập khẩu thì các bác biết rồi, bền bỉ chắc chắn vô cùng luôn. Chắc chắn vô cùng các bác nhá. Xem là còn cái gì giới thiệu nữa không nhỉ? À đây, cái phanh này đây các bạn. Cái này nó có một cái mà ít xe có đấy các bạn. Đấy, phanh chân nhả tay quá nhá. Em nên em mua về mà em còn loay hoay mãi còn không biết là xử lý kiểu gì. Màn hình Android. Đấy, điều hòa auto luôn. Cổng sạc đầy đủ các bạn. Nói chung là con này thì để nói em đánh giá con này thì nó cũng còn tương đối tốt các bạn, tương đối tốt. Trần nỉ 3D các bác nhá. Rồi caramel giả anh để anh review cho mọi người phần bên ngoài đấy. Đấy. Điều hòa Z luôn. Đề lỗ start top luôn nha các bác. Đề lỗ start top luôn. Quá là xịn sò đó. Cái này còn máy dầu nữa các bác. Máy dầu nếu mà để nói kinh tế thì em nghĩ là hiếm có con nào mà lại như con này. Máy dầu thì các bác biết rồi, tiết kiệm vô cùng. Tiết kiệm vô cùng các bác nhá. Đây em cứ ngồi đây em ơi. Đây là Phúc Auto đấy. Chào mọi người. Đấy. Em đây có 80 cân thôi mà ngồi chỗ này vẫn còn rộng rãi cả nhà nhá. Đấy, ngồi rất là rộng rãi luôn. 7 chỗ ngồi. Giá chỉ có hơn 262 triệu. Đấy các bạn. Keo chỉ em cam kết cho các bác là không mất một phân nào luôn. Đấy, không mất một phân nào luôn các bác nhé. Lấy khóa trẻ em này đầy đủ cả, cửa là đóng chắc định luôn. Có cả giá lóc cho các bác khi nào về quê nội quê ngoại gì đây các bác nhé. Sơn xi con này thì còn khá là đồng đều. Đây các bác này, sơn xi đây. Con này thì sử dụng là vành nan hoa la răng đa chấu, 5 chấu.
Rất là đẹp, đèn đuốc sáng quắc qua các bác nhé. Và đã trang bị cho con này thì đã được lên bộ đèn bi halogen rồi, rất là sáng đây các bác. Rất là sáng luôn. Máy dầu thì các bác biết rồi, tiết kiệm nhiên liệu. Đấy là ưu điểm, nhược điểm của nó là tiếng nổ nó hơi to hơn cái máy xăng một chút. Đấy, tiếng nổ to hơn máy xăng một chút các bác nhé. Cái đấy thì đương nhiên rồi, nếu mà chúng ta chơi kinh tế thì được cái nọ phải mất cái kia đấy các bác. Nhưng mà những cái đấy là em nghĩ là chấp nhận được. Đấy, loa đài em mở bên trong xe mà nghe ngoài nét căng luôn các bác. Camera đùi đầy đủ các bác nhé. Camera đùi đầy đủ, cảm biến đùi đầy đủ luôn. Đèn đuốc sáng quắc này các bác này. Không có hiện tượng của một chút chốc hơi nước gì ạ. Giá là cực kỳ hợp lý, 262 triệu. Chúng ta đã có thể sở hữu một con 7 Kia Karen nhập khẩu 7 chỗ ngồi. Bền bỉ chắc chắn là nhập khẩu các bác nhé. Nhập khẩu luôn. Đấy, giờ thì em sẽ cho nhà mình xem qua phần máy móc con này. Điều hòa con này mát rượi luôn ạ. Loa đài điều hòa mát rượi luôn. Nói chung là nếu mà các bác có muốn đến xem xe, muốn đến trải nghiệm thì alo cho em. Đây các bác. Máy móc này. Xe vừa về đâu mà chưa dọn sửa gì cả các bác. Đơn là các bác thông cảm quá nhé. Đấy, chưa có dọn sửa gì luôn. Con này chỉ cần sửa qua nước lã là bán rồi các bác. 262 triệu. Giá có thể cân đối lại khi các bác đến xem xe trực tiếp các bác nhé. Đây, giá này em đưa cho các bác tham khảo thôi. Các bác cứ alo cho em rồi ép giá thoải mái luôn các bác. Ép giá thoải mái luôn. Máy dầu bây giờ trên thị trường mà chúng ta kiếm một con Kia Karen máy dầu mà nó còn ngon như này, nó còn chắc chắn như này thì em nghĩ là hơi khó nha các bác. Hơi khó đó, mà có tìm được thì giá nó phải tương đối chát thôi. Phanh ABS 4 bánh luôn, gầm bệ con này em cam kết cho các bác là chắc nịch luôn các bác nhé. Gầm bệ chắc nịch luôn, không có một chút vùng mọt này cả. Đấy. Loa đài đứng ngoài này còn nét căng như này. Bác nào mà kinh tế mà hơi kém một chút thì em có thể là giới thiệu cho các bác một số cái mẫu xe mà từ 2013 đổ lên để các bác làm ngân hàng các bác nhé. Bên em thì có thể là hỗ trợ cho các bác trả góp lên đến 70%. Tất cả cái đời xe từ 2013 đổ lên các bác nhé. Niên hạn dài. Đấy, giá cả hợp lý. Vừa rồi thì em đã giới thiệu cho quý vị các bạn một con Kia Karen sản xuất năm 2007 máy dầu số sàn các bác nhé. Giá chỉ có 262 triệu thôi. Bác nào cuối video bác nào chưa đăng ký kênh thì đừng quên cho em xin một nút đăng ký kênh. Một nút đăng ký kênh cũng như là một nút chia sẻ, ấn vào nút chuông ở góc màn hình để nhận thông báo khi em phát video hàng ngày. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.